Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại kênh của chúng tôi. Chúng tôi luôn mong muốn sẽ đem đến cho quý vị và các bạn những giây phút trải nghiệm thật tuyệt vời. Xin đừng quên ấn nút đăng ký để không bỏ lỡ những tin tức mới. Sau đây xin mời quý vị và các bạn đến với chuyên mục tin giải trí. 61 tuổi, vợ danh hài chí tài vẫn trẻ trung không ngờ. Ở tuổi 61, Phương Loan, vợ danh hài chí tài vẫn giữ được nhan sắc trẻ trung, vui tươi, lạc quan giống chồng. Với nét diện di nhõm, duyên dáng, Chí Tài được biết đến là một trong những danh hài nổi tiếng của Việt Nam cùng với Trường Giang, Trấn Thành. Tuy nhiên, hôn nhân, đời tư của nghệ sĩ Chí Tài đã khá thầm lặng. Ít ai biết anh có người vợ kém mình một tuổi, tên Phương Loan. Cả hai nên duyên khi cùng diễn chung trong ban nhạc Chí Tài Brothers. Họ kết hôn năm 1987, tuy nhiên thì Chí Tài chuyển hướng sang hài kịch, Phương Loan lại lui về hậu trường để làm hậu phương vững chắc cho chồng. Hiện tại cô đang định cư tại Mỹ. Bên nhau đã hơn 30 năm, dù không có con, nhưng vợ chồng Chí Tài lúc nào cũng hạnh phúc, vui vẻ và nhí nhảnh. Danh hài MC Trấn Thành mới đây còn bày tỏ mong muốn được hạnh phúc tới già với vợ chồng đàn anh. Chỉ kém chồng một tuổi nhưng Phương Loan lại có nhan sắc vô cùng trẻ trung. Nhìn cả hai đứng chung một khung hình, không ai nghĩ cô lại gần bằng tuổi chồng như vậy. Một lần ở cạnh nhau, cả Chí Tài và Phương Loan đều thể hiện rõ niềm hạnh phúc trên khuôn mặt. Dường như cả hai cứ ở gần nhau lại có thể nhí nhảnh vui vẻ khiến cho người xung quanh dễ dàng nhận thấy. Cả hai còn thường xuyên diện đồ đôi. Có lẽ Chí Tài cũng trẻ trung ra nhiều phần vì có vợ trẻ hơn tuổi. Do tính chất công việc Chí Tài phải thường xuyên ở Việt Nam nên vợ chồng anh phải sống xa nhau. Cả hai cũng có những lần ghen tuông nhưng đều vượt qua được hết và sống hạnh phúc cho đến bây giờ. Đó là điều hiếm có, không phải cặp đôi nào cũng làm được. Gần đây thì bà xã Chí Tài thường xuyên về Việt Nam ủng hộ những dự án của chồng. Cô thường xuyên khoe ảnh chụp chung với ông xã mỗi lần họ đoàn tụ. Cặp đôi nhí nhảnh khiến cho người hâm mộ yêu thích, ngưỡng mộ hạnh phúc của anh chị quá đi à. Anh chị cute nhất luôn. Hạnh phúc đơn sơ nhưng chân thành quá. Chúc anh chị mãi hạnh phúc và vui vẻ bên nhau. Là những lời bình luận chúc phúc của khán giả dành cho cặp đôi danh hài Chí Tài. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi video. Hy vọng quý vị đã có những giây phút thư giãn thật tuyệt vời. Xin chào và xin hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.